Xin chào mọi người, chúc mừng năm mới. 안녕하세요. 새해 복 많이 받으세요. And Happy New Year to everyone who's watching this video. Happy New Year. Thì mình nhận được một cái lời đề nghị, không lời mời từ bạn Ân ở việc SAIT là chia sẻ chút xíu kinh nghiệm của mình về cái quá trình mà mình học ở SAIT cũng như là cách mà mình tìm được cái việc làm full time sau khi tốt nghiệp. Đó là cái lý do mà mình làm cái video ngày hôm nay, mà mình không làm một mình mà mình làm với lại boyfriend của mình. Bạn này cũng tốt nghiệp từ SAIT nhưng mà cái program của bạn đó hơi khác một chút xíu. Mình tốt nghiệp từ ngành Chemical Laboratory Technology ở SAIT, còn bạn này thì tốt nghiệp từ Chemical Engineering Technology. Thì hy vọng là cái video này sẽ cho mọi người một cái nhìn tổng quát hơn về hai cái ngành học của tụi mình ở SAIT cũng như là cái kinh nghiệm tìm việc làm của tụi mình. Ok, mình bắt đầu nha. So the first question is, can you just tell us a little bit about yourself, like your major at SAIT, and like anything you want to share with us about your program, your experience while you was at SAIT? Okay, so I was actually sailing a bit different boats. I was sailing on a bit different boats than most of the guys that might be watching on this video. I was actually a graduate from Chemical Engineering Technology. Mm-hmm. This program is mostly focused on oil and gas industries. Our studies and lab works is mostly through the experiences of like heavy equipment such as compressors, a gigantic heat exchanger, or huge distillation units. But on our last semester, they popped in one analytical instrument class. But it wasn't even like half credit course, and most of my friends, they were all excited to go out for oil and gas industry. None of them were really interested in. Most of them just ditch the class, go somewhere else for fun. But for me, it was really fun, and even until that moment, I wasn't quite determined what kind of career path I need to pursue on. Mm-hmm. And through that coursework, I was really interested in and having fun learning all this. And that's when I decided to pursue the career path as a lab technologist. Okay, thank you. Về phía mình thì như hồi nãy mình cũng đã giới thiệu là mình tốt nghiệp từ ngành Chemical Laboratory Technology ở SAIT. Thì nghe cái tên của cái ngành là mọi người cũng đã biết là mình học chủ yếu về cái gì. Thì trong 2 năm ở SAIT thì tụi mình dành rất là nhiều thời gian để học ở trong phòng lab, tức là làm những cái thí nghiệm làm tay cũng có, mà nhiều nhất là làm bằng máy. Hầu như học kỳ nào thì mình cũng có một cái lab về máy móc trong phòng thí nghiệm. Thì sau khi mà ra trường thì mọi người sẽ sau khi mà tốt nghiệp từ cái ngành Chemical Lab Tech thì mọi người sẽ hiểu được rất là nhiều về những cái như là những cái cơ bản, cách hoạt động của từng loại máy móc trong phòng lab, cách vận hành cũng như là cách đọc kết quả và cách làm report. Xịn nhất là cái cách làm report, tại vì tụi mình làm report cho lab rất là nhiều. Nhưng mà như mình nói thì không phải là chỉ có học lab không, tụi mình cũng có học lý thuyết. Tụi mình học hóa vô cơ, hóa hữu cơ, học về water treatment là xử lý nước thải, học về mấy cái loại đất đá rồi soil rất là nhiều. Mình nhớ là trong 2 năm ở SAIT thì có một lần tụi mình còn được đi ra công viên để lấy mẫu nước mang về phòng lab để làm thí nghiệm. Tụi mình tự làm, tụi mình tự report, tụi mình tự tưởng tượng là giống như tụi mình đang làm ở trong một cái lab thật. Thì mình sẽ analyze cái mẫu nước đó, rồi tụi mình sẽ đưa cái kết quả cho một cái cho client, cho khách hàng của mình. Thì mình thấy là cái đó nó rất là thú vị, nó cho học sinh hiểu được là một cái người lab tech ở bên ngoài thực tế là nó là như thế nào. Nói chung là mình cũng rất là enjoy cái program của mình. Còn về cái phần mà mình cảm thấy khó nhất thì theo cá nhân, theo bản thân mình thôi, đó là những cái phần mà mình học ở trong lab đó. Tại vì ở Việt Nam mình không có học high school ở đây, mình học high school ở Việt Nam. Mà ở Việt Nam thì hóa thì mình chỉ học ở trong lớp thôi, học lý thuyết thôi, kiểu như là viết phương trình rồi tính số mol, nồng độ kiểu. Còn ở bên này thì rất là nhiều lab. Cái ngày đầu tiên mà khi mà mình bước vô phòng lab mình còn không biết cái burette là cái gì, cho nên là kiểu rất là hoang mang. Nhưng mà từ từ mình nghĩ là sau khoảng 1 học kỳ, 2 học kỳ thì mình sẽ quen dần hơn với cái điều đó. Và khi mà ra trường thì
cái kỹ năng ở trong phòng lab của mình thực sự là một cái mà mình rất là tự tin. Okay, so we'll move on to the next question. How did you find a job after graduating? So I share pretty much the same frustration as rest of the people in the world. Just a month or two before I actually graduated, I started applying all the jobs around. Mostly I was targeting on commercial chemical laboratory companies, but I wasn't really able to hear anything back for a while. So I started like expanding my targets. I applied pretty much from just within Calgary to anywhere else in Alberta, and I got a one call back that was in one of the northern cities. It was in Grand Prairie. They first email, they were pretty much stating that they read through my resume and they started getting interested in me, so they proposed me to go through the phone screening. So I spoke with the hiring lab supervisor for roughly half an hour. Oh, that's quite long. And after that, within a week, they emailed me back that if I still remain interested in, then they might like to move on to the next step. So they invited me to swing by their labs. They gave me a little tour and had a little chit chat with the supervisor. And then I ended up signing in and I was kicking into Grand Prairie. Okay. So thì bạn này với lại mình cùng đều bắt đầu cái career life của tụi mình từ SAIT, nhưng mà bạn này bắt đầu từ SAIT ở Grand Prairie, còn mình thì là SAIT ở Calgary. Như bạn này cũng có chia sẻ, đó là sau khi mà ra trường á, thì bạn đó apply không chỉ là ở Calgary không, mà là ý là mở rộng cái limit của mình ra, là apply nhiều thành phố ở trong tỉnh bang Alberta luôn. Thì bạn có cái công việc đầu tiên là ở Grand Prairie. Grand Prairie là một cái thành phố nhỏ thôi, cách Calgary khoảng roughly 9-10 hours driving, right? From Calgary, khoảng 9-10 tiếng lái xe. Còn mình thì sau khi mà tốt nghiệp á, thì mình apply cho rất là nhiều chỗ. Thì cũng có một vài chỗ interview mình, nhưng mà kết quả thì nó cũng không tới đâu. Sau đó thì trong cái khoảng thời gian mà mình cứ apply job đó, thì mình vẫn tiếp tục làm ở nhà hàng Việt Nam đối diện với lại trường SAIT. Chỗ đó cũng là chỗ mà mình làm thêm trong suốt cái khoảng thời gian mà mình học ở SAIT. Thì rất là may mắn là trong cái ngày hôm đó mình đang chạy bàn ở nhà hàng đó thôi, thì giáo viên của mình ở bên SAIT mới sang đó ăn trưa. Thì cô mới gặp mình, sau này cô mới hỏi mình: ủa, mình đang làm gì ở đây vậy? What are you doing here? And xong rồi mình nói là thì mình làm tạm thời mình làm full time ở đây, tại vì mình chưa có tìm được cái công việc lab tech. Thì cô mới nói là tại sao kỳ vậy. Rồi cổ nói mình là chút nữa làm xong, ý là tan làm ở chỗ nhà hàng á, thì email cho cổ cái resume của mình, tại vì cổ có quen với lại người manager ở SAIT Lab, cũng là lab mà mình đang làm bây giờ. Thì như mấy bạn cũng đã thấy, rất là may mắn là cô đã forward cái resume của mình cho manager ở SAIT. Thì sau đó thì mình có một cái interview với lại SAIT, mà cái cuộc phỏng vấn nó rất là dài luôn, nó kéo dài phải cả tiếng, 45 tới 1 tiếng đồng hồ. Mà bình thường là người ta chỉ phỏng vấn một với lại manager, supervisor vậy thôi, còn mình là với cả hai, một manager, một supervisor luôn. Sau đó hơn 1 tuần thì mình không có thấy hồi âm nào từ phía SAIT, thì mình nghĩ chắc là mình rớt rồi. Nhưng mà khoảng tầm 1 tuần rưỡi sau đó thì manager của SAIT email lại cho mình, nói với mình là người ta muốn có reference, gửi cho người ta 3 cái reference. Thì một trong số đó là mình đã email lại với giáo viên mà giới thiệu mình tới SAIT, hỏi cô là cô có thể reference cho mình được không. Thì cô kêu ok, tao rất là sẵn sàng. Thì cô đã gọi tới SAIT để reference cho mình. Thì sau đó mình đã có được cái công việc đầu tiên. Thì hiện tại tụi mình đều đang, sau khi mà bạn này làm ở Grand Prairie được 10 tháng thì SAIT ở Calgary có tuyển technician, thì bạn này mới xin transfer lên Calgary, và sau đó tụi mình gặp nhau ở SAIT Calgary. Tuy là làm chung ở một cái branch, nhưng mà tụi mình làm ở 2 cái lab khác nhau. Bạn này thì làm ở oil lab, và mình thì làm ở tribology lab. Tụi mình sẽ chia sẻ một chút xíu về cái daily routine của tụi mình ở lab. So can you describe your daily routine at lab at SAIT right now, and what do you think is the most challenging thing? Day-to-day work?
Yeah, like day-to-day work. So let's say you just arrive in the lab. Probably the first thing you'll need to do, or the most important, is to make sure that all the equipment that you'll be working with for the rest of the day, they're all in a good shape. Those are including balances, fridge, or ovens, Pipette. or pipettes, your syringes maybe, or your instruments. This is really important because you don't want to prepare any samples, run the samples, and report the results based on anything that might be in a false situation. Right. So use any proper equipment like temperature thermometers, or there might be some weighing pins, and make sure to check the quality control and quality assurance standard that's been run on GC. Sorry, the instrument, but you're mostly likely to be working gas chromatography. So I was mostly spending most of my time on GC, so I'll just assume that when it comes to an instrument, I'll just say it's on all gas chromatography. So once all the verifications is over, then you need to just keep moving on to all the works. The samples will be coming in through the shipping, and you need to prioritize and need to sort them out based on the samples due dates. Some of the samples, they might need to be done within 12 hours. Some samples you might still have 10 days. If you don't pay attention, if you get mixed up, then you might end up having samples that needs to be done. It should have been done over 3 hours ago. Right. Which will make manager obviously not happy. Client not happy too. And so pretty much that the thing that you find the most challenging at work, like organizing the sample deadlines. Probably the most challenging moment is when the instrument fails. I Right. mean, it just doesn't fail all of a sudden. If you run any samples that has really bad contaminations, those things keeps getting accumulated, and one day something will get broken down. And those are really bad because your client doesn't wait for it. Sample keeps coming in, so you need to fix it as soon as possible while you keep working on the sample and the pressure's on. Yeah. And maybe the other challenge that I might point out is you're pretty much responsible for keep track of all the stocks that you, like all the stock of the equipment they might be using, such as right. That's really important too. disposable tubes. If you use a pipette, then you might have proper disposable plastic pipette tips. The thing is, if you work in Canadian laboratories, unfortunately most of the supplies will be coming from the United States, which means it might take weeks, it might take months. So if you have anything that might go like as soon as it goes less than a half of what it had, then you might have to start you might need to start filling up the ordering sheets. Right. Otherwise, if things get empty, you just realize you order, then like I said, it might take 3 to 4 weeks. The sample keeps coming in and you don't have it in your hands, then you might be in trouble. Right. So true. So thì cũng giống như bạn mình nói, thì một trong những cái điều mà quan trọng nhất khi mà mình làm việc ở trong phòng lab đó là mình phải organize cái công việc của mình. Mình phải biết sắp xếp thứ tự của cái sample. Tại vì khi mà làm trong lab á, thì có những cái sample cái due date của nó là 10 ngày, 3 ngày, mà cũng có những cái là due date trong vòng 3 tiếng. Những cái đó người ta gọi là rush sample, thì mình phải biết cách sắp xếp thứ tự đó làm sao để mà mình hoàn thành được cái công việc của mình tốt nhất. Và như mình cũng đã nói, khi mà làm việc trong lab thì mostly mình làm việc với những cái máy móc như bạn này thì làm với lại GC, còn mình thì làm với lại ICB và FTIR, thì mình phải đảm bảo được là cái máy đó nó chạy tốt, mình phải maintain cái máy đó. Nếu không mà cái máy mà nó bị một cái sample thì nó vẫn cứ tới, client thì vẫn đợi mình, đâu có mà không có máy thì mình không làm được gì, thì cái đó nó rất là bad. Thì hai cái điều quan trọng nhất là khi mà làm việc ở trong phòng lab, thứ nhất là organize, thứ hai nữa là phải maintain máy cũng như các thiết bị mà mình sử dụng cho cái station của mình phải maintain nó được trong cái good condition nhất.
So any memorable, happy moments at work that you want to share with everyone? Probably just like anywhere else. If you work for the company, then you'll get to know people. You'll expand your horizons with all these peoples around. And during the holidays, especially in our place, we'll have a Christmas party. Not this year, sadly. Yeah, not this year sadly, but last year we did have a huge potluck party. Everybody brought their food around and shared their food and have conversation. He got the prize for best cook of the year by bringing the Korean chicken. Anything else? I guess that's pretty much about it. Thì đi làm thì giống như vậy thì nói thì ở SAIT của mình mới làm ở đây được hơn 1 năm thôi, nhưng mà hầu như là năm nào ở công ty mình cũng tổ chức Christmas party. Năm nay thì không có tại vì Covid. Thì trong cái party đó mỗi người sẽ đem một món tới, rồi sau mọi người cùng ăn và tụi mình sẽ giống như bỏ phiếu bình chọn coi là món nào là ngon nhất. Thì mình thấy cái đó rất là vui, kiểu như là nó kết nối được mọi người lại với nhau. Mà trong công ty thì có người châu Á, có người Canada, có người Canadian, có đến nói chung là đa sắc tộc đến từ nhiều quốc gia khác nhau, cho nên là mình được thử đồ ăn của nhiều nước khác nhau, cái đó rất là vui. Rồi mình có những cái event nho nhỏ trong công ty là không phải là chỉ là làm việc không, mà tụi mình chẳng hạn như là sinh nhật nè, rồi có người có baby nè, rồi có người trúng số gì thì tụi mình cũng có những cái party nhỏ nhỏ với nhau rất là vui. So last question, do you have any advice for a new graduate? Like any advice for them to increase their chance in having job after graduating? So, yeah, I know it's a hard time. There are fewer jobs than how it used to be when there was oil booms. Obviously, we live in Alberta, and throughout the pandemic, there might be even a narrower job opportunities around. But first thing I can probably say is that don't be afraid of relocation. Right. I know that you guys will be graduating from a college in Calgary, so you guys probably be most comfortable staying out in Calgary, but really don't feel afraid of going out somewhere else, like Fort McMurray's or any other parts. Once you go out there, get some work experiences, and it might be easy, and at that moment it'll probably gonna be much easier for you for finding better opportunities or somewhere else to settle in, especially back in Calgary. Yeah. Thank you. Về phía mình thì một số cái advice, một số cái lời khuyên mà mình có thể gửi tới các bạn sắp sửa tốt nghiệp cũng như là đã tốt nghiệp rồi và đang tìm kiếm việc làm, thì mình biết là trong cái thời gian này nó rất là khó để tìm việc làm tại vì COVID, pandemic and everything. Nhưng mà mình có một số những cái lời khuyên sau. Thứ nhất đó là phải cố gắng mở rộng cái mối quan hệ của bạn, cũng giống như là hồi nãy mình chia sẻ, mình tìm được việc rất là may mắn là nhờ mình giáo viên của mình thấy mình đang làm ở trong nhà hàng và đã giúp mình giới thiệu mình với lại manager của lab mình đang làm. Đó thực sự là một điều rất là may mắn với mình, nhưng mà theo mình nghĩ là qua cái việc đó thì mấy bạn cũng nên gọi là sao ta, nên giữ cái good connection với lại giáo viên cũng giống như là nhân viên ở trong trường, cũng như là bạn bè xung quanh. Có thể biết đâu được là sau này bạn của bạn đã có việc làm rồi và người ta biết được là trong lab đó người ta đang tuyển người, thì người ta sẽ có cách nào đó giới thiệu cho bạn vào. Tại vì là du học sinh ra trường không có kinh nghiệm thì những cái đó nó là những cái disadvantage rất là lớn cho mình để cạnh tranh với lại những cái người Canada. Cho nên cái thứ nhất đó là phải tạo được những cái mối quan hệ tốt trong cái thời gian mà bạn học tại trường. Cái thứ hai cũng giống như bạn này chia sẻ là đừng có giới hạn cái việc tìm việc làm chỉ ở trong thành phố Calgary thôi, mà hãy nộp đơn cho nhiều nơi khác nhau, miễn là trong tỉnh Alberta, tại vì trong tỉnh bang của mình thì sẽ dễ dàng hơn cho cái việc xin PR sau này.
đừng có lo sợ là mình sẽ phải di chuyển tới chỗ này chỗ kia, tại vì mình còn trẻ mà, cứ đi thôi. Thì một khi mà bạn đã tìm được một cái việc làm rồi, có kinh nghiệm rồi, thì cái việc mà tìm được một cái việc làm để quay trở về Calgary hoặc là một cái thành phố nào đó mà bạn thích, nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Okay. Cố lên, chúc may mắn. You wanna say like creating good luck in Korean? In Korean? Yeah, or like English if you prefer. I wish you guys all success and be able to go through this hard time. That's about it. Ok, cảm ơn mọi người đã coi hết cái video này. Nếu như mà mọi người có câu hỏi nào cho ngành học của mình cũng như là ngành học của bạn, Chemical Lab Tech hoặc là Chemical Engineering, hoặc là việc tìm việc làm sau khi ra trường, thì có thể comment hoặc là gửi tin nhắn trong Facebook cho tụi mình. Cảm ơn mọi người, chúc mọi người một năm mới vui vẻ. Bye, bye.